Dans les montagnes du nord du Vietnam, les exploitants agricoles de la municipalité de Chu Ruong poursuivent ensemble le même but, la protection de la forêt. Ensemble, ils ont fondé un groupe de producteurs forestiers et agricoles qui gèrent une plantation de magnoliers. Auparavant, les exploitants agricoles pratiquaient la culture itinérante, ce qui avait pour effet une forte érosion du sol. Désormais, ils collaborent pour faire pousser des arbres et élever du bétail. Quand la période de la récolte du bois arrive, ils reçoivent des informations utiles sur le prix du bois sur les marchés et cela leur permet de mieux négocier la vente de leur bois avec les intermédiaires. Chưa có dự án thì chúng tôi bán thì có là tầm 400 trên một mét khối. Nếu mà bình quân thì vào có là tầm 600 thế này thôi. Nhưng mà đến bây giờ thì sau khi dự án đưa vào chúng tôi là biết liên kết với biết để thông tin cái thị trường. Để thành ra là đến bây giờ là đầu ba của chúng tôi đã lên đến 1.050.000. Nếu mà tính bình quân thì phải vào 1.600.000. Au Vietnam, la sécurité alimentaire et la couverture forestière ont toutes deux fortement augmenté au cours des 25 dernières années. Le pays est passé d'importateur net de denrées alimentaires de base à l'un des premiers pays exportateurs de riz. Les réformes économiques et agricoles ont modifié les interactions entre les communautés locales et les forêts, puisque la gestion centralisée des forêts a fait place à la gestion participative des ressources forestières. Hỗ trợ cho nông dân những cái nơi trồng rừng có thể nói là đời sống được cải thiện hơn trước. Wen Timirwe s'occupe de 2 hectares de forêt d'acacia dans la province de Yan Bai, au nord du pays. Elle reçoit, avec d'autres villageois, des prêts et une assistance technique qui leur permet de gérer leur petite entreprise forestière. Thưa anh, thì đối với bản thân tôi thì tôi nhận thấy là thời điểm như hiện tại bây giờ là được bà con nhân dân và chính là gia đình nhà tôi thì được trồng cây là phủ xanh đất trống và cái độ che phủ của rừng là rất là tốt, nên đối với tôi thì nhận là thấy cái môi trường hiện tại. Parallèlement à l'accroissement des revenus, le couvert forestier a lui aussi augmenté, passant de 29% à son niveau le plus bas dans les années 1990 à 48% aujourd'hui. Và chúng ta đã có thành tựu rất lớn, đó là cái rừng trồng được tăng lên rất mạnh, đến hơn 3,5 triệu hectare rừng trồng được tăng lên trong vòng 15 năm. Và cái sản lượng gỗ cũng tăng lên rất mạnh. Cái sản lượng tăng trưởng bình quân từ cái chỗ 7 đến 8 mét khối trên năm thì hiện nay lên đến trên dưới 15 mét khối gỗ trên một năm, có những nơi có thể lên tới 40 mét khối gỗ trên một năm. Cette plus grande attention aide le Vietnam à restaurer ses forêts, à améliorer son niveau de vie et à assurer une production alimentaire abondante.